Làm huấn luyện viên sướng lắm, ngày nào cũng được gắm muối. Có anh em nào đi tập mà đi trễ hoặc nghỉ tập không? Comment bên dưới, tôi lên là tôi xử phạt anh em nha. Nói vui vậy thôi, nhìn thấy anh em học viên siêng năng, thái độ tích cực lên mỗi ngày là tự nhiên bao nhiêu mệt mỏi của Hào cũng bay hết. Ngày này không có đam mê và sự vui vẻ, thấu hiểu nhau thì khó trụ lâu lắm. Nói chứ, anh em rảnh tay thì bấm kết bạn vào kênh của tôi để giao lưu nha.